Toàn cảnh Hội An trong đỉnh lũ lịch sử, vượt mức năm 1964, sáng 30 tháng 10, nhiều khu vực tại phố cổ Hội An, thành phố Đà Nẵng vẫn còn ngập sâu trong nước lũ. Mùa lũ về, những con hẻm nhỏ bỗng chốc trở thành dòng sông. Người ta chèo ghe qua lại trên chính hiên nhà mình, và nhịp sống như khựng lại giữa dòng nước đục. Thế nhưng, cứ hễ đi qua những ngày bùn lầy ấy, Hội An lại chuyển mình một cách kỳ diệu. Khi nắng xuân gõ cửa, bùn non trôi đi để lại lớp áo mới rạng rỡ hơn. Hội An mùa xuân không chỉ là cái đẹp của cỏ hoa, mà là cái đẹp của sự hồi sinh, mạnh mẽ, rực rỡ và đầy hy vọng. Quẹo trái hả? Có thẳng hả? Ở đây nhà bà Sáu đi đâu quẹo trái. Nhà bà ngoại là giờ là quẹo phải qua Cần Thơ. Tìm thấy Hội An cho con thì gửi về đây. Chào mừng các bạn đến với kênh Sinh Muôn Nơi. Mình vừa chạy xe máy từ Sài Gòn về tới Hội An. Mình cũng muốn xem cái không khí Tết ở Hội An nó như thế nào các bạn. Tới đây là đúng 29 Tết nha các bạn. Các hàng quán hai bên thì cũng đóng cửa dần, thưa thớt để chuẩn bị ăn Tết rồi các bạn. Đó, các bạn thấy trước nhà trưng bày những chậu cúc rất là rực rỡ luôn. Một số nơi thì vẫn còn đang bán cây kiển, chuẩn bị dọn về. Đường xá thì tương đối là vắng, nhà cửa hai bên thì đóng cửa hết rồi các bạn. Giờ là người ta chuẩn bị ăn Tết hết rồi. Đây cũng là một trong những cung đường chính tại trung tâm phố cổ mà thường thường là sẽ bị cấm xe máy. Đây cũng là chợ Hội An. Ủa, đi nào á? Một số các bạn có hỏi mình là phố cổ Hội An có cho xe máy chạy vào không? Thì cũng tùy vào thời điểm các bạn. Buổi sáng từ 9 giờ đến 11 giờ và buổi chiều tối từ 15 giờ đến 21 giờ 30. Có khi mùa hè thì có thể lên đến 22 giờ nha các bạn. Trong khung giờ này thì chỉ có người đi bộ và xe thô sơ là được phép hoạt động thôi. Xe thô sơ là ví dụ như là xe đạp, xe xích lô các bạn. Và lệnh cấm xe máy thì chủ yếu áp dụng cho các tuyến phố chính như là Trần Phú, Nguyễn Thái Học, Lê Lợi, Bạch Đằng v.v. Nếu các bạn đi vào cái đường này đúng giờ cấm thì các chốt bảo vệ sẽ nhắc nhở và chặn lại. Thì kinh nghiệm di chuyển cho các bạn trong khu phố cổ thì một là các bạn gửi xe bên ngoài, hai là các bạn thuê xe đạp. Đây cũng là phương án chill nhất. Hầu hết các homestay, khách sạn đều có cho thuê xe đạp miễn phí hoặc là cho thuê giá rẻ, giúp các bạn di chuyển linh hoạt. Mấy năm trước thì khúc đường này mình đi ngang qua thì
thấy người ta có chơi bầu cua rồi các món bài bạc dân gian này nọ cũng khá là vui các bạn. Nhưng mà năm nay thì bị cấm hoàn toàn rồi, đi vòng vòng thì không thấy ai dám chơi hết các bạn. Nghe nói là phạt khá là nặng, đi tới đi lui thì mình thấy là toàn là người nước ngoài thôi các bạn. Dạ. Ủa buồn ngủ hả? Đừng nói buồn ngủ à. Đó các bạn thấy người nước ngoài người ta chạy xe đạp không? Người ta đi bộ rồi chạy xe đạp trong phố cổ, rất là chill, tập thể dục. Với lại cái phố cổ thì nó cũng nhỏ thôi các bạn, nên các bạn đi xe đạp thì là đủ rồi. Nè. Chiều có đi chợ không? Chợ Hội An, hội chợ cổ. Tết ta nghỉ bán hết rồi các bạn. Tết ta nghỉ bán hết. Vẫn có một cái giếng. Sâu nha. Cây đa bi ỉm. Rất là lâu đời. Phía sau lưng cây đa này là có một cái bia bị xóa hết những cái chữ rồi, cũng rất là lâu đời luôn. Lâu lắm. Nhỏ này hơi chạy qua bên này. Đây là cái giao lộ phía trước lối vào phố cổ Hội An. Ở đây có cà phê Phúc Long các bạn. Ngã tư Phan Chu Trinh và Nguyễn Thị Minh Khai. Đi về cao Phố cổ Hội An á, thì nếu các bạn đi chụp hình á thì mình khuyên các bạn nên đi vào buổi sáng hoặc là khoảng 3-4 giờ chiều nha các bạn. Vì các thời điểm đó thì rất là vắng người, các bạn chụp những tấm hình sẽ rất là đẹp, không phải chen chúc. Di tích đình Cẩm Phô. Ngoài ra thì các bạn có thể tham quan các hệ thống chùa, đình và hội quán. Đây cũng là những điểm nhấn kiến trúc quan trọng nhất, tạo nên vẻ đẹp hoài cổ và tâm linh của nơi này. Còn nếu các bạn muốn ngắm cái cảnh Hội An về đêm lung linh như thế nào á, thì các bạn đi tầm khoảng 5-6 giờ hoặc là trễ hơn một chút. Mình đi vào chiều tối như thế này thì sẽ ngắm được cái Hội An về đêm. Nhưng mà có một cái nhược điểm là các khu di tích, các cái ngôi nhà cổ như thế này nè, các ngôi đền chùa các thứ thì người ta sẽ đóng cửa.
mình sẽ không có vào tham quan được. Nhưng các bạn yên tâm, sáng mai mình sẽ đi lại lần nữa để các bạn tham quan tất cả các ngôi chùa, đền, di tích có trong cái Hội An này, để không bỏ lỡ bất cứ cái điểm nào tại Hội An nha các bạn. Các bạn nhớ like, subscribe kênh mình và theo dõi hành trình du lịch Hội An của mình nha. Ở đây bắt đầu các hàng quán người ta mở đèn rồi các bạn, bắt đầu thấy lung linh rồi đó. Xa xa kia là chùa Cầu nha các bạn. Các bạn nhìn bên trái những cái ngôi nhà cổ này rất là xưa luôn á, như trong những cái phim cổ trang luôn các bạn. Chùa Cầu. Cái vị trí chùa Cầu này thì thời điểm này thì rất là đông các bạn ơi. Các đoàn du lịch, đoàn tham quan là thời điểm này người ta tụ tập ở đây hết, toàn là người nước ngoài không. Đa số sẽ là người Hàn, người Trung Quốc, người Nhật Bản. Năm nay thì mình thấy một bộ phận khách du lịch người Ấn Độ cũng tới đây khá nhiều các bạn. Ngoài tên chùa Cầu thì nơi này còn được chúa Nguyễn Phúc Chu đặt tên là Lai Viễn Kiều, mang ý nghĩa là đón khách từ phương xa đến. Ở hai bên đầu chùa thì sẽ thờ một đôi chó là linh cẩu và đôi khỉ là thần hầu. Thuyết cho rằng đây là những con vật may mắn. Cũng có người nói vì công trình bắt đầu xây năm Thân và hoàn thành năm Tuất. Xuống dưới kia chụp kìa. Đông không các bạn? Chùa Cầu thì vào thời điểm này thì người ta đóng cửa rồi các bạn, nên mình chỉ có thể đi qua thôi. Còn bên trong kia thì mình không tham quan được. Nhưng mà sáng mai mình sẽ quay lại, mình quay bên trong cho các bạn coi nha. Thấy người này người Ấn Độ rồi các bạn. Các bạn có nghe tiếng nhạc sập sình không? Thì mình thấy ở đây người ta phân làm hai khu. Phía bên này thì những cửa hàng bán đồ lưu niệm, rồi các quán cà phê, nhà hàng mở nhạc rất là nhẹ nhàng du dương nha. Còn phía bên kia sông Thu Bồn á là sẽ là khu ẩm thực các bạn, rồi quán bar này nọ phục vụ cho khách Tây các kiểu. Có mấy bé nhìn xinh ghê các bạn. Về đây. Hội quán Quảng Đông, hay còn gọi là chùa Quảng Đông. Ở đây thì dân đây ta gọi là chùa Ông nha các bạn, thờ Quan Công. Ở Hội An thì bạn không khó để bắt gặp những con hẻm nhỏ như thế này nha. Đó, con hẻm này chỉ được 1-2 chiếc xe máy đi vào thôi. Con hẻm này thì khá sâu và hẹp, mang đúng chất yên bình của phố hội luôn. Các bạn vào đây thì các bạn sẽ tách biệt khỏi sự ồn ào của phố chính để tìm một không gian rêu phong cổ kính. Đa phần những chiếc giếng này đều là những chiếc giếng cổ do người Chăm hồi xưa người ta xây dựng nên.
chợ để làm luôn. Đi xước chứ gì đâu. Giúp mình trước chợ có cái giếng mình thấy không? Phải chung. Đâu có sumo đi trước. Ở phố cổ Hội An thì có rất là nhiều giếng cổ. Và có một cái giếng cổ khá là nổi tiếng, đó là giếng cổ Bá Lễ nha các bạn. Khi thời xa xưa thì cái giếng này nằm trong nhà của ông Bá Hội Lễ. Và nghe nói là chủ nhà cũng thường hay bỏ tiền túi để trùng tu cái giếng này. Và điều đặc biệt là giếng lúc nào cũng đầy ắp và trong vắt, cho dù là mùa khô hạn hán nhất. Và người dân cũng tin rằng nước giếng này có vị ngọt tự nhiên, không bị nhiễm phèn. Đặc biệt, để nấu được món cao lầu hay mì Quảng đúng vị Hội An nhất, bắt buộc phải dùng nước từ giếng Bá Lễ. Thậm chí là món chè xí mà hay gọi là vừng đen đó các bạn, khá là nổi tiếng luôn nha, thì cũng phải dùng nước giếng này thì mới ngon được. Về kiến trúc thì khác với giếng tròn thông thường, thì miệng giếng có hình vuông, đặc trưng kiến trúc của người Chăm. Dưới đáy giếng là một bộ khung bằng gỗ lim đã tồn tại hơn 1000 năm và không hề bị mục nha các bạn. Tới quảng trường Kazit rồi các bạn. Kazit này là tên gọi thân mật của người dân Hội An. Ông là một kiến trúc sư người Ba Lan. Cái tên ông thì đọc hơi khó nha các bạn, là Kazimierz Wiatkowski. Vào những năm 1980, khi Hội An còn rất nghèo và chính quyền địa phương từng có ý định dỡ bỏ những ngôi nhà cổ nát để xây dựng chung cư hiện đại, thì chính ông Kazit đã kiên quyết thuyết phục và ngăn cản. Ông khẳng định một ngày nào đó Hội An sẽ là con gà để trứng vàng cho người dân nơi đây, và thực tế đã chứng minh ông hoàn toàn đúng. Ngoài ra, ông cũng chính là người có công lớn nhất trong việc đưa Hội An, Mỹ Sơn và cố đô Huế trở thành di sản văn hóa thế giới. Nói về phố cổ Hội An thì chúng ta có thể chia lịch sử Hội An ra làm 4 giai đoạn các bạn. Giai đoạn thứ nhất là thời kỳ tiền cư dân và vương quốc Champa, khoảng thế kỷ thứ 2 đến thế kỷ 15. Trước khi được biết đến với cái tên Hội An thì nơi đây từng là thương cảng quan trọng của vương quốc Champa, hay còn gọi là Lâm ấp phố. Nói chung là các di chỉ khảo cổ thuộc văn hóa Sa Huỳnh và các tháp chàm lân cận cho thấy từ xa xưa đây đã là một đầu mối giao thương đường thủy nhộn nhịp. Bước vào giai đoạn thứ hai là thời kỳ hoàng kim của thương cảng quốc tế vào thế kỷ 16 đến thế kỷ 19. Đây là giai đoạn rực rỡ nhất hình thành lên diện mạo Hội An mà các bạn đang thấy. Thứ nhất là do chính sách mở cửa dưới thời các chúa Nguyễn, thì Hội An được chọn làm thương cảng chính để thông thương với thế giới, và sự giao thoa văn hóa từ các thương nhân Nhật Bản, Trung Hoa, Bồ Đào Nha, Hà Lan đã đến đây định cư và lập ra các khu phố riêng, điển hình như là chùa Cầu, và biểu tượng của Hội An là do các thương nhân Nhật Bản xây dựng vào khoảng đầu thế kỷ 17. Sau đó là đến các hội quán, các minh chứng cho sự phát triển mạnh mẽ của cộng đồng người Hoa. Ủa, đường này đi thẳng ra chợ đúng không? Đúng rồi, đi thẳng vào tới chợ. Video sau mình sẽ quay chi tiết về chùa Cầu và các hội quán cho các bạn coi nha. Và cái tên gọi lúc bấy giờ người phương Tây gọi Hội An là Five Four.
và bước vào giai đoạn thứ ba là giai đoạn suy thoái, và trong đó có một sự may mắn của lịch sử. Vào cuối thế kỷ 19 thì vị thế của Hội An lúc đó thì bắt đầu lu mờ do hai nguyên nhân chính. Thứ nhất là do sông Thu Bồn bị bồi lấp nên các tàu buôn lớn không còn vào cảng được nữa. Thứ hai là sự trỗi dậy của Đà Nẵng. Thì lúc bấy giờ là người Pháp tập trung phát triển cảng nước sâu tại Đà Nẵng, nên Hội An bị lãng quên khỏi quá trình đô thị hóa ồ ạt. Chính sự lãng quên này lại là một cái may mắn lớn, giúp phố cổ giữ được nguyên vẹn kiến trúc cổ kính mà không bị tàn phá bởi chiến tranh hay sự phát triển của hiện đại. Mấy chú xích lô chở khách đi tham quan rất là hài hước các bạn. Rồi cuối cùng là giai đoạn thứ tư là giai đoạn trở thành di sản thế giới từ năm 1999 đến nay. Thì sau nhiều thập kỷ ngủ yên và vẻ đẹp hoài cổ của Hội An đã được thế giới công nhận các bạn. Thứ nhất là UNESCO ngày 4 tháng 12 năm 1999 thì Hội An chính thức được ghi danh là di sản văn hóa thế giới. Đến hiện tại thì Hội An là sự kết hợp độc đáo giữa bảo tồn di sản và phát triển du lịch bền vững. Những nếp nhà cũ vẫn có người ở, những phong tục tập quán vẫn được duy trì. Giống như là các bạn ra ngay chỗ gần bờ sông á, nó có khu đó chơi bãi chòi này nọ các kiểu vào các dịp lễ các bạn, tạo nên một cái thể sống động chứ không phải là một cái bảo tàng tĩnh. Chứ có gì không? Hết chưa? Con đường này cũng khá dài các bạn, nhưng mà các bạn đi bộ thì ok. Nói chung là đến Hội An thì mình khuyên các bạn nên đi vào 2 khung giờ. Thứ nhất là vào buổi sáng để các bạn cảm nhận được cái sự tĩnh lặng của những cái mái ngói phiêu phong. Lúc này thì các bạn có thể tha hồ chụp hình tại cũng khá vắng người. Thời điểm thứ hai là các bạn nên đi vào lúc chiều tối. Thì lúc này các bạn sẽ thấy cái sự nhộn nhịp của phố Lồng Đèn, rồi thuyền hoa đăng đi đêm về các kiểu. Thì lát nữa đây thì mình sẽ đi ra chỗ bờ sông để các bạn ngắm thuyền hoa đăng nha các bạn. Đó, các bạn thấy đây không? Đội quản lý thuế là của nhà nước nha các bạn, nhưng mà nằm trong một cái ngôi nhà cũng rất là cổ luôn nha. Ở đây có mấy ngôi nhà nhìn cổ xưa ghê các bạn ơi. Chợ nè, sáng quay rồi, quay buổi tối có đèn nè. Quay chùa ông á. Chùa ông đâu? Đây là chùa Ông nha các bạn. Chùa Ông là người dân ở Hội An ta gọi vậy thôi, chứ bên trong là thờ quan Vân Trường nha, gọi là quan công á. Thì buổi tối thì nó đóng cửa hết rồi. Đây là bên hông chợ Hội An các bạn. Thì buổi tối ở đây người ta vẫn buôn bán sầm uất, trái cây, rồi các món quà lưu niệm cho khách du lịch. Một số nơi thì người ta cũng đóng cửa rồi. Với lại hôm nay cũng là dịp gần Tết á, nên người ta cũng đóng cửa chuẩn bị đón Tết. Nè, chở đó có một.
Ở đây thì đa số là khách Tây không các bạn. Đi thẳng vô trong thì nó là khu chợ đêm luôn đó. Ra tới đây là ra tới bờ sông rồi các bạn ơi. Đó, phía xa xa kia là thuyền hoa đăng. Rất là nhiều con thuyền luôn các bạn. Đó. Các bạn thấy bắt đầu náo nhiệt chưa? Bên phải là các quán cà phê nha. Còn bên trái là nơi mà các bạn sẽ mua vé để lên thuyền hoa đăng tham quan dòng sông Thu Bồn. Đây là giá vé nha các bạn. 150.000, 1 đến 3 người một thuyền 20 phút. Còn 4 đến 6 người là 180.000. Nói chung là sẽ có 2 loại thuyền. Một thuyền nhỏ là 1-3 người và một thuyền lớn là 4 đến 6 người nha các bạn. Một điều mình khá thích ở Hội An là trong khu phố cổ á, thì đường xá khá là sạch sẽ. Đó, các bạn nhìn đi, không có một cọng rác. Với lại cái cách quản lý ở Hội An rất là ok các bạn. Có nghĩa là giả sử có một cọng rác ở trước một ngôi nhà nào đó thì cái người chủ nhà sẽ bị phạt. Nên thường là khi mà những người dân ở trong cái khu phố cổ á, khi mà thấy một cái bịch rác hay một cái gì rác mà ở trước nhà mình là họ cũng lo vứt đi hoặc là dọn dẹp các bạn, chứ không phải là thấy rồi để đó, mình không có xả là mình cứ để đó luôn. Cái điều thứ hai mình thích ở Hội An á, là quy hoạch thì rất là rõ ràng. Giống như là các bạn nhìn bên trái mình là dòng sông Thu Bồn thì sẽ có hai bên bờ sông. Thì phía bên này á thì là các quán cà phê và các quán ăn. Thì âm thanh thì nó cũng nhẹ nhàng du dương thôi các bạn. Còn lát nữa các bạn qua phía bên kia bờ sông á thì đa phần bên đó là quán bar, nhạc sập sình, sôi động, náo nhiệt. Và bên đó nó cũng có một cái khu ẩm thực bên đó nữa. Thì lát nữa mình qua bên đó mình sẽ quay cho các bạn tham quan khu ẩm thực bên đó và một số món ăn đặc sản của Hội An. Những cái cây bông giấy này mà kết hợp với những ngôi nhà có tường màu vàng thì lên hình cực kỳ đẹp luôn các bạn. Buổi sáng các bạn ra đây lựa mấy ngôi nhà mà có những cái cây bông giấy màu hồng này, chụp hình là bá phát luôn.
Lên được không? Nè, bước lại nè. Thôi muốn chụp cái gì chụp. Chụp cho mẹ kiểu vậy. Để lên nè. Để lên chụp cho mẹ kiểu. Ở đây là cái khu vực mà tổ chức các trò chơi dân gian như là bài chòi các kiểu nha các bạn. Để chân vô rồi. Nè, dập lên. Ngay chỗ khúc cầu này đông người ghê các bạn. Chen qua đi qua luôn. Bây giờ thì mình sẽ đi qua phía bờ bên kia nha. Không, con có cầm. À, con không cầm đâu. Lại đi. Đó, các bạn thấy sự nhộn nhịp của phố Lồng Đèn và thuyền hoa đăng khi đêm về chưa? Rất là nhiều luôn. Ở đây nhìn thực tế nó rất là đẹp luôn các bạn. Không biết là qua màn ảnh nhỏ thì các bạn thấy nó như thế nào. Có vẻ như là bên này cầu là ngoài khu vực trung tâm phố cổ nên thấy xe máy hơi bị nhiều các bạn. Bên đây là các bạn nghe nhạc sập sình thôi. Khu vực này là khu vực để lên thuyền hoa đăng nha. Đây là ngã ba giữa đường Nguyễn Phúc Chu và đường Nguyễn Hoàng. Thì chỗ này thì có một cái chợ đêm nằm trên đường Nguyễn Hoàng nha, Night Market. Đang quay thì thấy có cái bạn nữ này khá là xinh luôn, nhìn mặt quen lắm các bạn, mà hình như là một idol nào đó mà không biết là ai. Bạn nào biết thì comment bên dưới cho mình nha. Quán này thấy khá là đông khách nên mình ghé qua ăn thử các bạn. Món cao lầu nổi tiếng ở Hội An nha. Thì trong tô cao lầu thì có khoai lát thịt với lại mì cao lầu, thêm sốt đặc biệt đặc sản ở đây. Chị ngon nha.
Cái này phải trộn lên. Nó hơi trắng trắng các bạn, nhưng mà cũng ngon, có một chút ngọt chút mặn. Cái này không biết là cái gì nữa, giòn á. Con này cái gì giòn chứ à? Bánh cá nướng chiên á. Nó thêm bánh và cái hiệu quả này. Cái sợi này ta gọi là sợi gì đó? Câu đầu. Sợi có đầu luôn nè. Có Hội An có hả? Hội An ngon còn không có ở đâu có. Có ai làm không đây? Trước giờ bây giờ chưa ăn này hả? Ăn rồi. Nhớ là tới cậu chứ không có mặt làm hả? Cô Sáu dắt đi ăn nữa. Chú Mập nấu cái gì cũng được. Cái gì? Tắt nó ném thôi chứ chua ly không dầm dầm. Ngon quá, quất sạch bách luôn nha các bạn. Mới ăn 3 tô cao lầu thôi, một tô 37.000 các bạn. Đây giá cả rất là rẻ luôn. Một tô cao lầu 37.000, giá rất hợp lý. Ở đây có kem nha, 5.000 một ống, rồi sao rẻ dữ ta. Kem không? Ủa có loại gì ta? Tính ăn loại gì? Lấy một sầu riêng một dâu. Nha. Ở đây bán rất là nhiều các món ăn vặt các bạn, từ các món chiên nướng đầy đủ hết. Sinh tố nữa nè, bánh tráng nướng, trứng gà nướng, bắp nướng các kiểu. Mẹ. Rồi khoai tây chiên. Qua đây là các hàng lưu niệm, bóp, túi xách, đồng hồ, trang sức, quần áo các kiểu. Thậm chí mình thấy bán tai nghe của Apple nữa các bạn. Đông người. Tối ở đây giao thừa là ở đây đông nghẹt luôn nha các bạn. Ai mà thích môi trường sôi động náo nhiệt thì cứ qua bên phía bên này nha.
Shopee. Highland Shopee. Hai lớp Hội An. Đâu đấy? Từ Mày ngồi kia chết đi thôi. từ. Phía ngoài này là công viên La Hối. Thì mình cũng thấy là sau khi đi bộ trong khu phố cổ thì nhiều người cũng ra tới đây để nghỉ ngơi và hóng gió nha các bạn. Giờ mình cũng đang đi bộ về các bạn. Cái chỗ mình ở thì cũng sát bên phố cổ thôi. Đây là cầu Quảng Trường nha. Thì cái phần lề đường dành cho người đi bộ thì khá là hẹp. Đâm là mình phải đi xuống lòng đường để nhường cái lề đường cho các bạn người nước ngoài đi qua. Do mấy bạn qua đây thì cũng khá là sợ cái đường xá xe cộ ở Việt Nam. Đây là các dòng xe điện thiết kế kiểu cổ điển để phục vụ khách du lịch ở Hội An nha các bạn. Giờ mình cũng tranh thủ về ngủ sớm để sáng mai dậy sớm dắt các bạn đi tham quan các khu di tích còn lại nha. Bye bye. Một buổi sáng yên bình tại phố cổ Hội An. Không khí ở đây thì rất là trong lành các bạn. Bình thường ở đây là mùa lũ là nước ngập lên rất là cao, chắc tới cỡ này các bạn. Trong nhà lên khoảng 1 mét á, còn ngoài đây chắc lên khoảng 2-3 mét. Đặc biệt là trong khu phố cổ là ngập nhà luôn các bạn. Những ngày như thế này thì rất là rực rỡ. Còn những ngày mùa đông thì các bạn đến đây thì tham quan là chỉ thấy mái nhà thôi nha. Người ta sẽ đi trên những con thuyền và tham quan những cái mái nhà ngập nước ở Hội An.